Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta cùng tô chú chó này nhé. Đầu tiên mình sẽ tô hoa, hoa mình sẽ tô màu vàng. Bông hoa này mình sẽ tô màu hồng. Chú bướm này mình sẽ tô màu tím. Con này mình sẽ tô màu xanh. Con này mình sẽ tô màu vàng này. Sẽ tô màu này. Tiếp theo sẽ tô mắt. Mũi. Và sẽ tô bụi cỏ. Vậy là mình đã tô xong rồi. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo nhé.